tay nằm bàn chân kê chốt việc đố để nó khi tê wow tay thẳng chân thẳng đầu lên mắt nhìn lên thẳng trái thẳng chân thò ra hai tay gấp tay từ từ cúi tay xuống đầu xuống drop your elbow slowly từ từ nào khi tê wow tay thẳng đầu lên mắt nhìn lên chân thẳng thò ra từ từ gấp tay đầu xuống đầu chắp chân một lần nữa nào khi tê wow mặt nhìn lên tay thẳng chân thẳng thò ra từ từ xuống slowly từ từ cô lên nào khi tê wow lên tay thẳng mặt nhìn lên thò ra từ từ xuống lần cuối last và nào khi tê wow dù đó mặt nhìn lên hít thở bên thơm dù một hai ba bốn năm sáu thò ra hai tay gấp tới đầu xuống đầu chấp chân một hai ba bốn năm sáu từ từ tay thẳng chân thẳng then slowly tay phải nằm bàn chân phải gấp tay gấp chân lên nhé slowly từ từ mặt nhìn thẳng gấp tay gấp chân one two chân lên three four five six thò ra từ từ xuống đôi chân cổ slowly từ từ chân chạy gập tay gập trên chân lên mắt nhìn thẳng one two three four five six thò ra từ từ xuống hai tay xuống bàn tay đi bộ chuốc đầu xuống đầu chấp chân môi chân lên lift your toe up one two three four five six đầu lên hai tay lên mặt nhìn thẳng thì nó hít thở ra tay chạy bên trái gấp tay chạy tay phải lên one two three four five six thì nó hít tay wow thở ra bên phải slowly thì gấp tay phải tay chạy thẳng mắt nhìn lên one two three four five six đầu lên hai tay lên để nó hít thở ra tay phải chân chạy nắm chân tay chạy sau mắt nhìn sau one two three four five six hai tay lên để nó hít tay vào thò ra từ đôi bên chụp chân mắt nhìn sau one two three four five six hai tay lên để nó hít thò ra hai tay xuống chân phải gập từ chân chạy bên trái chân thẳng hai tay lên cao để nó hít tay vào thò ra tay phải xuống mà mình lên cao slowly từ mắt nhìn lên lift your hip up từ mầm xuống hai tay lên để nó hít tay vào thò ra tay chạy chân phải nắm gót trên tay phải chân trái xoay quay mắt nhìn lên nào hít tay vào một lần nữa thò ra tay phải xuống mà mình lên xoay quay mắt nhìn lên mầm xuống slowly từ cổ hai tay lên thò ra bên trái mắt nhìn lên đầu lên lần cuối last và nào hít tay vào thò ra tay phải xuống mầm lên drop your right palm lift your hip up one two đấy two three four five six từ mầm xuống hai tay lên để nó hít thò ra từ bên trái mắt nhìn lên xoay quay đầu lên chủ đấy một hai
ba, bốn, năm, sáu. Đầu lên hai tay lên. Để nó hít tay vào. Thở ra đầu xuống nhé. Hai tay xuống. Bên forward hít. Thở bên thong. Chú. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Đầu lên hai tay lên. Để nó hít thở ra sang phải tay trái nắm gót trên, tay phải xuống, lưng thẳng, mắt nhìn sau. One, two, three, four, five, six. Đầu lên hai tay lên. Để nó hít thở ra sang trái, hai tay sang ngang quay xuống, đầu xuống, mắt nhìn xuống cổ. Slowly từ từ. Dù đây. One, two, three, four, five, six. Từ từ chân phải lên, tay phải nằm bàn chân, tay thẳng chân thẳng, mặt mình lên. One, two, three, four, chân phải lên. Five, six. Từ từ chân xuống, đầu lên gập chân phải nhé. Slowly từ từ. Hai tay lên, mặt nhìn thẳng, lưng thẳng. Để nó hít tay vào, thở ra, tay chạy xuống, mầm lên. Một lần nữa, mầm lên cao. Giữ. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Từ từ mầm xuống hai tay lên. Để nó hít tay vào, slowly chân phải gần. Từ từ xoay tay, hai tay đằng tay, mắt nhìn xuống, slowly từ từ đầu xuống. One, two, three, four, five, six. Từ từ đầu lên hai tay lên. Để nó hít thở ra, chân phải lên cao, hai tay gập tay, đầu chấp chân, chân thẳng, lưng thẳng. One, two, three, four, five, six. Từ từ tay trái nằm bàn chân, tay phải xuống, tay phải bên phải. Slowly từ từ chân thẳng, xoay quay, mắt nhìn lên. Chú đây. One, two, three, four, five, six. Ok, chân xuống hai tay lên. Để nó hít thở cho tay xuống, chân thẳng, left chân left tay, chụp chân. Đôi chân slowly từ từ chân trái gấp, chân phải bên phải, chân thẳng, lưng thẳng. Hai tay lên cao. Để nó hít tay vào, thở ra, tay trái xuống, mầm lên, xoay quay, mầm lên cao. Từ từ mầm xuống, hai tay lên. Để nó hít tay vào, thở ra, tay phải chân trái nắm gót trên, tay trái chân phải, xoay quay, đầu lên, mắt nhìn lên. Nó hít tay vào, lên hai tay lên, thở ra, tay trái xuống, mầm lên. Từ từ mầm xuống, hai tay lên. Để nó hít tay vào, thở ra, từ từ xuống. Nó hít tay vào, lần cuối last one. Thở ra, tay trái xuống. Slowly từ từ mầm lên, chủ đây. Hít thở bên thuận. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Từ từ mầm xuống hai tay lên. Để nó hít thở ra bên phải. Slowly từ từ. One, two, three, four, five, six. Hai tay lên, mắt nhìn thẳng, lưng thẳng. Để nó hít thở ra, hai tay xuống, cúi xuống bên forward. Bàn tay đi vô trước, mắt nhìn xuống. Một, hai, ba,
4 5 6 đầu lên hai tay lên, mặt nhìn thẳng lưng thẳng, thò ra sang trái nhé, tay phải nắm gót trên, lưng thẳng twist left side, look back. 1 2 3 4 5 6 hai tay lên mặt nhìn thẳng, để nào hít thò ra sang phải, quay xuống đầu xuống, hai tay sang ngắn, tay thẳng, mắt nhìn xuống chân tay. 1 2 3 4 5 6 tới thì chân chạy lên, tay chạy nằm bên chân, tay thẳng chân thẳng. Chú đây, lift your left leg. 1 2 3 4 5 6 từ từ chân xuống, chân chạy cấp, chân phải thẳng, hai tay lên cao, thì nó hít từ vào lưng thẳng, thò ra tay phải xuống, mà mình lên xoay quay, mắt nhìn lên. 1 2 3 4 5 6 từ từ mầm xuống, hai tay lên, slowly từ từ chân chạy gần, đến từ từ xoay tay, tay chạy xoay tay, hai tay đăng tay, đầu xuống, mắt nhìn xuống, hít thở bình thường. 1 2 3 4 5 6. Then now hít từ vào, hai tay lên, thò just slowly từ từ chân chạy lên cao, hai tay gấp tay đầu chấp chân, chân thẳng, lưng thẳng, hít thở bình thường. 1 2 3 4 5 6. Từ từ tay phải nằm bên chân, tay chạy bên trái nhé, slowly từ từ xoay quay, xoay tay, chân thẳng chỉ, mắt nhìn lên. Chú đây. 1 2 3 4 5 6. Ok, chân xuống, hai tay lên, thở ra, tay xuống, chân thẳng, relax, lắc chân. Từ từ hai chân cấp, then slowly từ từ mầm xuống, lưng thẳng, sit over your heels, lưng thẳng. Hai tay lên cao, then nó hít từ vào, hai tay chắp tay, mắt nhìn lên, đầu lên, chú đấy. 1 2 3 4 5 6. Thở ra, từ từ đầu xuống, quỳ xuống. Em bé tay thẳng, lưng thẳng, hít thở bình thường. Chú. 1 2 3 4 5 6. Từ từ mắt nhìn thẳng, slowly từ từ mèo, mắt nhìn thẳng, lưng thẳng, đầu lên, để nào hít từ vào, lưng xuống, đầu lên, chân phải lên cao, slowly từ từ chân thẳng, mắt nhìn lên. Thò ra, gập chân, đầu xuống, đầu chấp chân. Nào hít từ vào, lên, thò ra, từ từ xuống. Một lần nữa, nào hít từ vào, one more. Thò ra, từ từ xuống. Lần cuối last, và nào hít từ vào, chân lên, chiều đây, mắt nhìn lên. 1 2 3 4 5 6. Thò ra, từ từ xuống, đầu chấp chân. 1 2 3 4 5 6. Từ từ chân phải lên, để nào hít từ vào, chân lên cao, thò ra, hai tay gấp tay, cầm xuống, nục xuống, slowly từ từ chú đấy, chân lên cao. 1 2 cầm xuống, nục xuống. 3
4 5 6 từ từ nhá, chân phải gập 6, tay chạy 5 gót chân. Slowly từ từ chân chạy bắn chân lên, dù đây. 1 2 3 4 5 6, tay xuống chân xuống, đầu lên thế nào hít thế vào mèo slowly từ từ đầu xuống sit bằng hop bằng chú đấy. 1 từ từ mèo 2 3 4 5 6 từ từ mắt lên thấp thế nào hít thế vào đầu lên đôi chân chân trái lên cao thò ra gập chân đầu xuống đầu chấp chân từ từ tía từ nào hít từ vào lên thò ra xuống cô lên cô nào hít từ vào lên một lần nữa one more thò ra từ từ xuống lần cuối last one nào hít từ vào chân lên cao dù đây slowly từ từ 1 2 3 4 5 6 thò ra gập chân đầu xuống đầu chóp chân hít thò bên thoáng hai tay thẳng 1 2 3 4 5 6 từ từ chân chạy lên cao để nào hít từ vào thò ra hai tay gập trái cầm xuống nục xuống dù đây slowly từ từ chân lên cao 1 2 3 4 5 6 chân chạy cấp 6 tay phải nằm gót chân right leg 1 từ từ chân phải bàn chân lên dù đây 1 2 3 4 5 6 thò ra chân xuống để nào hít từ vào đầu lên slowly mắt nhìn xuống từ từ méo hop bằng chiều đó 1